I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Oh, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Between my arms, barefoot on the grass, we're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Found a man stronger than anyone I know. He shares my dreams. I hope that someday we'll share our home. I found love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be your girl, you'll be my man. And I see my future in your eyes. Well, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, while listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Ah, no, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person. She looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Lock the door and turn the lights down low, and put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong.
I can't believe how much it turns me on just to be your man. There's no hurry, don't you worry, we can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Ever love nobody the way that I love you. We're alone now, you don't know how long I've wanted to. Lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling that was quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Sẽ nhớ mãi mãi đến lúc bên em, dù cách xa trong tim hoài mong. Tình yêu em trao anh khiến anh thay đổi, để bình minh trong anh thức giấc nhớ em. Viết nên bao câu chuyện mà hai ta vẫn luôn nguyện cầu. Rồi bao đêm thầm mong thầm mơ về em biết không, anh đang suy tư. Đời anh chẳng cần đâu những điều quá xa, chỉ cần em yêu anh và biết rằng ngày mai mãi yêu em mà thôi. Vì trong anh em là điều duy nhất, dành cho em ngàn câu ca và thương yêu đó, dành cho em điều đó. Kính thưa quý vị và các bạn thân mến, mùa xuân đã về rồi, vẫn biết vẫn quen với quy luật của đất trời là 365 ngày lại đến ngày đầu của mùa xuân. Vậy mà mỗi khi xuân về, mọi người vẫn thấy lòng sâu xa, bởi mùa xuân là bắt đầu của năm mới, với biết bao dự tính và ước vọng của mỗi con người chúng ta là vươn tới cái chân thiện mỹ. Bởi mùa xuân là mùa của hoa thơm trái ngọt, là sự khơi dậy tình yêu đôi lứa, tình yêu đồng bào đồng đội. Mùa xuân đồng nghĩa với sự sinh sôi phát triển không ngừng của vạn vật. Vậy là tất cả mọi người chúng ta lúc này đang hưởng thụ hơi thở mát của mùa xuân tươi trẻ. Cuộc sống, hạnh phúc, ước mơ cũng đều khởi đầu từ một mùa xuân chứa đựng đầy sự huy hoàng và trang trí hào hùng, lại dẫn đến một chân trời rực rỡ đang vàng. Đúng là đón khách đón mùa xuân mà mừng khách đón người thân đã trở về. Một tràng vỗ tay thật là to, thật là giòn để chúc mừng chú rể cô dâu, cô Hà và con Dinh.
Kính thưa quý vị và các bạn thân mến, được sự đồng ý tác hợp của hai bên gia đình, hôm nay là ngày lành, tháng tốt và một ngày đẹp nhất của mùa con, mùa cưới, mùa trầu. Gia đình chúng tôi vui mừng, long trọng tổ chức lễ hỏi cho chú rể cô dâu Thu Hà và Văn Duy được xây dựng vợ chồng hạnh phúc trăm năm. Các cụ thường nói rằng là miếng trầu thì đầu câu chuyện. Ngày hôm nay nhà trai đã có trầu cao nghi lễ đầy đủ để hai gia đình chúng tôi vui mừng thống nhất tổ chức lễ ăn hỏi cho chú rể cô dâu Thu Hà và Văn Duy được xây dựng vợ chồng hạnh phúc trăm năm. Như vậy là trước khi bước vào chương trình lễ hỏi thì cũng cho phép tôi xin trân trọng được giới thiệu đại diện của hai gia đình cùng với chú rể cô dâu ở trên sân lễ. Trước tiên là cho phép tôi xin trân trọng giới thiệu đại diện nhà trai của chúng ta, xin mời quý vị đại diện dẫn nhà trai lên sân khấu. Và một lần nữa cũng cho phép tôi xin trân trọng giới thiệu đại diện gia nhà gái của chúng ta, xin mời ông cũng lên phía sân lễ. Nào hai ông bắt tay nhau một chút, các đồng chí quay phim phóng viên sẽ ghi lại hình ảnh đẹp nhất, trọng đại nhất trong ngày lễ đi hôm nay. Thưa tất cả các cụ, các ông, các bà, cô bác, chú chị, cậu mợ, nội ngoại của hai gia đình. Đúng là người ta thường nói rằng trăm năm mới có một ngày, mà ngày đẹp nhất, vui nhất, hạnh phúc nhất của hai gia đình và hai cháu chúng tôi là Thu Hòa, Văn Duy chính lại là ngày hôm nay. Vì vậy người ta có câu rằng chim khôn đợi nóc nhà quan, mà trai khôn thì tìm vợ, gái ngoan tìm chồng. Đứng trong thời gian dài hai cháu tìm hiểu cho đến giờ phút này đây cũng thực sự đã chín mùi. Vì vậy tất cả mọi người trong vũ trường, trong ngày vui hạnh phúc này đã không quản ngại đường xá xa xôi, đã bớt chút thì giờ vàng ngọc đến đây để cùng nhau chia sẻ niềm vui, niềm hạnh phúc trong ngày vui trọng đại của hai gia đình và cùng cô dâu chú rể. Đúng là đời chỉ đẹp có gì hơn thế, người với người sống để yêu nhau, tình duyên đẹp trước vẹn sau. Tôi xin đại diện cho họ nhà trai chúc cho hai cháu yêu nhau trọn đời. Và trong ngày hôm nay tôi chẳng biết nói gì hơn, chỉ biết cảm ơn sự có mặt đón tiếp rất nồng hậu của họ nhà gái. Và đặc biệt là chúng thấy ban tổ chức hôm nay đã tổ chức một chương trình rất đẹp và tuyệt vời. Chẳng biết nói gì hơn, tôi chỉ biết chúc tất cả hai gia đình, chúc tất cả hôn trường chúng ta trong một ngày vui trọn vẹn và tràn đầy hạnh phúc. Xin cảm ơn. Còn bây giờ xin mời tất cả quý vị tiếp tục ăn trầu, cùng đưa bát thuốc và hướng về phía trên sân lễ, lắng nghe lời phát biểu để cảm ơn quý vị đại diện cho nhà gái. Xin mời ông. Các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, cũng như các vị khách quý, bạn bè của hai gia đình và hai cháu của chúng tôi. Trước hết thay mặt cho họ nhà gái, chúng tôi xin ghi nhận lời phát biểu của một vị đại diện cho họ nhà trai đã phát biểu trước hôn trường và của lễ ăn hỏi ngày hôm nay. Kính thưa các cụ, kính thưa ông, các bà, hai cháu Thu Hà và Văn Duy sau một thời gian quay đi là tìm hiểu, hai cháu đã quyết định xây dựng hạnh phúc quay trăm năm. Hôm nay là ngày 12 tháng 2 năm Bính Tý, coi như hai gia đình chúng tôi coi như tổ chức cái lễ ăn hỏi cho hai cháu. Đại diện cho gia đình nhà gái, chúng tôi xin chân thành cảm ơn các cô, các ông, các bà, cô dì, chú bác, cũng như các vị khách quý và bạn bè của hai cháu đã không quản đường xa xa xôi về chung vui với coi như là hai gia đình của chúng tôi. Một lần nữa chúng tôi xin kính chúc sức khỏe các cô, ông, các bà và toàn thể các bạn thanh niên nam nữ có mặt ngày hôm nay vui và mừng hạnh phúc cho hai gia đình và hai cháu của chúng tôi. Một lần nữa xin trân trọng được cảm ơn.
chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày vui nhớ. Phút giây mong chờ ngày hôm nay đến rồi, lúc anh thức dậy lòng bỗng thấy xôn xao. Ngày hôm nay ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ là một nửa của anh. Tiếng chuông ngân lên giờ thì miệng đến rồi, mắt em long lanh giọt nước mắt khẽ rơi, niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rơi, nụ hôn ấm nồng đặt lên khóe môi. Ngày vui nhất đời anh, ngày vui nhất đời em, trong chiếc thiệp xinh xinh có tên sương đọng rất nhiều. Em ơi, em có biết xuân về là mùa cưới, thế rồi là cái nghén của lưng trời bay chấp chới, là không chung bởi vợ trong xanh. Yêu, yêu lắm rồi, cô dâu có biết không? Vâng, hoa chú rể Thu Văn Duy đã sắm đón và tặng cô dâu trong ngày vui trọng đại. Và trong ngày hôm nay chúng ta thấy có rất nhiều các cô, các ông, các bà, các cô, các bác, các chú, các gì. Nhưng người đẹp nhất và vui nhất, hạnh phúc nhất ngày hôm nay thì đúng phải dành cho cô dâu và chú rể. Đúng là chúc sinh chúc mọc đầu đình, cô dâu sinh cô dâu đứng một mình vẫn xinh,
chúc sinh chúc mọc xuân đình, chú rể sinh chú rể đứng chỗ nào cũng xinh. Như vậy hôm nay trong ngày vui của cháu tôi thì tôi chẳng hát cái gì cả, bài gì cả. À, tôi sẽ hát tặng tất cả mọi người và cùng hai cháu. Cây trúc mọc quá nơi nhỏ như bờ ao, này cô dâu xinh đang tìm nhà cô dâu đứng một mình, chồng vẫn xinh ơi là xinh. Sống trong anh đổi thay bỗng nhiên đẹp sao, được bên em yêu em đắm say trong hạnh phúc là một ước mơ bao nhiêu lâu anh thầm mong. Vì mình sinh ra là dành cho nhau, tìm cả thế giới chẳng có ai yêu em bằng anh. Hãy vượt qua mọi buồn vui khó khăn để có nhau ngày sau. Rất nhiều, chỉ cần thấy em trong anh hạnh phúc lắm rồi. Trên trái đất này sẽ chẳng có ai yêu em bằng anh, vì tình yêu anh cho em lớn hơn cả đại dương. Người yêu ơi, anh luôn cần em, thương em, yêu em rất nhiều. Bằng lòng với anh em sẽ có tất cả niềm vui. Hãy cứ để anh chăm sóc em như thế này nhé, trọn đời suốt kiếp anh sẽ mãi yêu mình em, không bao giờ cách xa.
sẽ chỉ yêu mình anh. Cuộc sống trong anh đổi thay bỗng nhiên đẹp sao. Được bên em yêu em đắm say trong hạnh phúc là một ước mơ bao nhiêu lâu anh thầm mong. Vì mình sinh ra là dành cho nhau. Tình cả thế giới. Dâu Phong Hà và Văn Duy khi đang chứng kiến tập phút trọng đàn giây phút thiêng liêng, chú rể cô dâu của chúng ta đang sánh bước bên nhau, tay trong tay, vai kề vai, hai trái tim hòa chung nhịp đập, hai gương mặt rạng người đang dìu nhau bước đi trong con đường của tình yêu. Rất cảm ơn những tràng pháo tay của tất cả quý vị đã dẫn đôi uyên ương của chúng ta lên đến đài hoa hạnh phúc. Với tất cả quý vị và các bạn, đúng là một mùa xuân tình ái và tràn đầy phúc đang kể bên. Những chiếc lá vàng cũng dần đổi sắc để rồi nhường cho những chồi non lộc biếc đang tràn trề nhựa sống. Thì nay cuộc đời đã dành cho trai hiền sánh với gái hiền ngoan, để quả cau ký sáu anh bổ làm ba, đã trầu quyển lại nên duyên mặn mà. Trải qua thời gian dài tìm hiểu chú rể cô dâu Văn Duy và Tô Hà, được sự đồng ý của hai bên gia đình nhà trai nhà gái, nhịp cầu nối như mà vui, Huyện Đình Bảo và thành trung tâm thành phố Hải Phòng, đó là chú rể cô dâu Tô Hà Văn Duy. Ngày hôm nay là ngày 12 tháng 2 năm Canh Tý, hai gia đình chúng tôi vui mừng long trọng tổ chức cho chú rể cô dâu Tô Hà và Văn Duy được xây dựng vợ chồng hạnh phúc trăm năm. Đúng là một nhà sum họp chúc may, càng sâu nghĩa bể càng dài tình sung, yêu nhau sẽ sợi chỉ hồng, trăm năm kết tóc bạn đời không quên. Chín hò mười hẹn hôm nay, hôm qua là chín, thực sự hôm nay đã là 10. Bây giờ chú rể cô dâu xinh đẹp chúng ta đã có mặt trên khu vực sân lễ. Chú rể cô dâu sẽ dành những lời chào thân thiện nhất đến với tất cả quý vị và các bạn. Một lời chào bắt đầu, một tràng vỗ tay nữa thật là to, thật là giòn để mừng hạnh phúc chú rể cô dâu. Thì trước tiên cũng cho phép tôi xin trân trọng và giới thiệu đại diện của hai gia đình chúng ta lên phía khu vực sân lễ. Đoàn kết để xây dựng cuộc sống cho con cháu ngày mai sẽ ngày càng tốt đẹp hơn. Còn bây giờ xin mời tất cả quý vị tiếp tục hướng về phía trên sân khấu và được lắng nghe lời phát biểu cùng đại diện cho dân kiểm trai. Xin mời ông. Vâng, tất cả hội hôn. Giờ phút này chúng ta không còn hai họ nữa rồi. Và bây giờ chúng ta chỉ còn là đại một đại gia đình thôi. Từ giờ phút này trở đi, hai gia đình đã trở thành thông gia. Và cháu Văn Duy, cháu Thu Hà lúc này đã là dâu hiền dè thảo chọn nghĩa trong những năm tháng, và hai cháu chúng tôi trải qua những năm tháng gian nan vất vả. Người ta bảo trồng cây nó nghe ăn quả, vâng, và thì bây giờ đã lúc được ăn quả. Thì tất cả mọi người chúng ta hôm nay đã dành lại những thời gian quý báu để được ngắm nhìn tất cả những cái gì đẹp nhất, hạnh phúc nhất mà hai gia đình cùng tất cả bà con cô bác chú chị của hai gia đình đã tạo lên cho hai con hai cháu chúng tôi trong ngày vui như hôm nay. Vâng, người ta bảo đời chỉ đẹp chẳng có gì hơn thế, người với người sống để yêu nhau. Vâng, lá trầu cùng với quả cau mà, chúc cho hai cháu yêu nhau trọn đời. Vâng, và chúc tất cả mọi người có mặt trong hôn trường ngày hôm nay một ngày vui hạnh phúc. Xin chân thành cảm ơn. Kính thưa các cô, các bà, cô dì, chú bác cũng như bạn bè thân nhân của hai gia đình và hai cháu. Chúng tôi rất tâm đắc với lời phát biểu của một vị đại diện cho ba nhà họ nhà coi như trai. Đến lúc này thì chúng ta là hai gia đình coi như là một rồi. Sau cái lễ mà ăn hỏi thế này thì cái lễ coi như xin dâu đấy. Thế nay thì thời gian để coi như là chúng tôi coi như là đưa coi như là cháu Thu Hà về để cháu được coi như làm dâu, làm con, làm cháu trong coi như là của coi gia đình nhà trai. Và đúng là chúng tôi cũng chính thức là nhất coi như là cháu coi như là Duy là con là cháu trong coi gia đình. Trong cái điều kiện ngày hôm nay thì có nói là rất vui, thời tiết thì cho phép. Vừa rồi chúng tôi cũng rồi nói chuyện với các cô ở đây thì nói là này rất là đẹp. Chúng tôi không biết nói coi gì hơn.
xin cảm ơn các cô, ông, các bà, cô dì, chú bác, cũng như bạn bè, thanh niên, nam nữ, cũng và các vị khách quý đã có mặt ngày hôm nay để vừa là chúc mừng hạnh phúc, vừa là động viên cho coi như là hai gia đình và hai cháu của chúng tôi. Chúng tôi xin trân trọng và xin cảm ơn và chúc sức khỏe các cô. Cảm đón nhận cái lễ mà bên gia đình nhà trai đã chuyển đến, thì bây giờ là xin mời đại diện nhà trai chúng ta sẽ trao lễ và nhà gái nhận lễ. Sau khi ra gia nhà gái đã nhận lễ và sau xin mời ông chuyển lễ vào trong nhà, và sau đó là thắp hương báo cáo tổ tiên. Mẹ có những cây trầu quả cau để gia đình nhà trai xin cháu Hà về làm dâu con bên gia đình. Vậy xin được cảm ơn tấm lòng nhiệt tình đến với tất cả quý vị và các bạn chúng ta. Và mừng ngày phúc trần năm cho quý vị và người yêu ơi, anh luôn cần em, thương em, yêu em rất nhiều. Chỉ cần thấy em trong anh hạnh phúc lắm rồi. Trên trái đất này sẽ chẳng có ai yêu em bằng anh. Vì tình yêu anh cho em lớn hơn cả đại dương. Người yêu ơi, anh luôn cần em, thương em, yêu em rất nhiều. Bằng lòng với anh em sẽ có tất cả niềm vui. Hãy cứ để anh chăm sóc em như thế này nhé. Trọn đời suốt kiếp anh sẽ mãi yêu mình em, không bao giờ cách xa. Người con trai con gái về xây dựng tổ ấm gia đình. Gia đình cũng chẳng có gì nhiều lắm. Thôi cũng tất cả cấp cho này nó tính ra khoảng cỡ hơn 2 tỷ. Vâng, hơn 2 tỷ để cho các cháu làm của hồi môn. Vâng, còn rất nhiều thứ cầm ngân. Ui dồi, nặng tay quá. Vâng, đấy là cái tất cả tấm lòng chân thành nhất trong cái ngày vui hiện đại trọng đại này. Và tất cả chúng ta đều thấy rằng công lao của những bậc cha ông bà cô bác chú gì dành tất cả những giây phút tuyệt vời nhất, hạnh phúc nhất. Tôi xin một được bản phép ông MC một phút thôi. Vâng, tôi muốn thế này. Vừa rồi tôi nghe thằng cháu dạy tôi nó bị tâm sự với cô dâu của cô. Hồi tôi vô tình tôi nghe thằng như ngoài ai. Chú rể chú nói cho cô dâu như thế này là: anh đến bên em, anh không chỉ tặng một bông hoa, anh ôm từng bó một. Bóng dáng em anh nhấp ủ từ lâu, sướng sao em tim anh tổn thức sướng chiều. Đó là điều trăn trở của chú rể trong ngày vừa rồi. Tôi được biết cháu tôi nó bận lắm, chắc công huyền việc. Thế rồi người ta bảo là muốn có bó hoa mà đẹp ấy mà thì phải đi đâu nhỉ? Thế là thằng cháu của tôi chạy ra từ Cẩm Phả, Hòn Gai, Hải Phòng, Hà Nội đi mãi tất cả các cái chợ hoa, vườn hoa, không có bó hoa hương ý. Thế rồi có một cái ông ở đâu bảo chú muốn bó hoa tặng cô dâu thì vào Đà Lạt cơ. Ôi thằng cháu tôi nó nghe ra nó nhảy cẫng lên cả, như là không cần xin phép bố mẹ gì cả, nhảy lên chuyến máy bay đặc biệt bay thẳng ngay vào xứ sở hoa Đà Lạt. Thế là mọi người nhà tên ngạc nhiên, chúng ta đi đâu? Vâng, thế rồi đi mãi cuối cùng cháu tôi nó chọn bó hoa đẹp nhất, bó hoa còn mang nhãn hiệu thành phố hoa Đà Lạt. Và hôm nay tôi muốn rằng cháu tôi là người vất vả và hạnh phúc nhất sẽ trao hoa cho cô dâu trong ngày cưới trước sự chứng kiến của tất cả mọi người. Về lấy cháu tôi thì trao kia chỉ có hai người nhìn thấy nhau thôi. Vâng, chú rể sẽ là người hạnh phúc nhất trao hoa cho cô dâu. Cô dâu xin tất cả một tràng pháo tay. Bóng dáng em mới nhấp ủ từ lâu, sống xa em thế bây giờ sớm chiều. Chúc con tình yêu của hai cháu hạnh phúc trăm năm. Và những ngày cô dâu của chúng ta sẽ trao cho nhau. Xin mời tất cả quý vị và các bạn. Mùa xuân đã về rồi, hoa cười trong đầm. Hôm nay anh và hai về đến tóc cài hoa đầu.
trời mùa xuân nắng vàng âm vật chín có gió bâng khuâng nhẹ nhẹ gọi anh về trời bỗng ngập sắc màu trên chiếc bóng hoa đồng tiền ngơ ngác mở cong mi xin cảm ơn tấm lòng tình với tất cả quý vị và bạn tổ vườn năm lời duyên đẹp cùng với cánh bóng trang nghiêm của một thời thơ ấu là hành trang mà không người mang theo suốt cả cuộc đời em đềm con người cảm thấy lòng mình vui sướng kêu tiếng cha mẹ yêu hình ảnh dịu êm của tuổi thơ bỗng tràn về để gặp trong những lời duyên em đềm tiếp trên sân lễ một món quà mặc dù tuy nhỏ nhưng tràn đầy ý nghĩa để chúc cho các con sống bên nhau trăm năm hạnh phúc và dọn để mừng cho hai bé con quay vào nhau ôm nhau một cái thật chặt để giây phút rất gì tình cảm và hạnh phúc xin cảm ơn. Don't wanna make it worse, just wanna make us one. Baby, tell me I will do whatever. It feels like nobody ever knew me until you knew me. Feels like nobody ever loved me until you loved me. Feels like nobody ever touched me until you touched me. One hit of you, now I'm addicted. You never know what's missing till you get it, then you need it. I don't wanna run away, just wanna make your day. When you feel the world is on your shoulders, make it worse, just wanna make us work. Baby, tell me I will do whatever. It feels like nobody ever knew me until you knew me. Feels like nobody ever loved me until you loved me. Feels like nobody ever touched me until you touched me. Baby, nobody. Toàn thể quý vị có sự hiện diện của chú rể Văn Duy vô cùng phong độ đẹp trai trong bộ com lê cùng với cô dâu người vợ hiền xinh đẹp chung thủy mãi mãi về sau, cô dâu Thu Hà trong bộ váy cưới xinh đẹp lộng lẫy kiêu sa đã cùng tay trong tay cùng ra mắt và giây phút ở đây xin mời Văn Duy, Thu Hà sẽ cùng cúi đầu để cảm ơn sự hiện diện của toàn thể quý vị quan khách, xin mời.
Vâng ạ, một tràng tay của toàn thể quý vị, chúng ta cùng vang lên thật là vào giây phút ở đây. Không biết chú rể Văn Duy, cô dâu Thu Hà của chúng ta có cảm giác như thế nào ạ? Chú rể ạ. Em cảm thấy rất vui và hạnh phúc ạ. Thế còn cô dâu ạ? Em thấy rất là hồi hộp ạ. Vâng. Hai vợ chồng chú rể Văn Duy, cô dâu Thu Hà trả lời rất là khôn khéo, có phải không quý vị? Đương nhiên rồi, ngày hôm nay chú rể Văn Duy rất là vui và cực kỳ hạnh phúc. Còn cô dâu thì sao ạ? Cô dâu ngày hôm nay trở về đây là chính thức là người vợ hiền xinh đẹp và là con dâu của gia đình nhà trai bên này, đúng không ạ? Thì chắc chắn rồi sẽ không khỏi chút bỡ ngỡ và hồi hộp là đương nhiên, có phải không ạ? Kính thưa toàn thể quý vị, và trong buổi trời phút ngày hôm nay, gia đình chúng tôi long trọng tổ chức lễ tình hôn chúc mừng hạnh phúc cho chú rể Văn Duy, cô dâu Thu Hà. Bằng sự hiện diện của toàn thể quý vị đã bớt chút thời gian quý báu cùng trở về đây, chúc chia niềm vui và chúc mừng hạnh phúc hai bên gia đình chúng tôi. Và bằng những tràng pháo tay của toàn thể quý vị, chúng ta hãy cùng vang lên thật lớn đi ạ. Và cho phép Minh Vương được trịnh trọng tuyên bố lễ tình hôn chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho Văn Duy, Thu Hà xin phép được bắt đầu. Những tràng pháo tay của toàn thể quý vị, chúng ta hãy cùng vang lên thật lớn một lần nữa đi ạ. Và Minh Vương xin được cầu chúc cho cô dâu và chú rể trăm năm tình viên mãn, bắt đầu nghĩa phút thề. Vâng ạ, và giây phút này đây, xin mời hai bạn sẽ cùng tới từng bàn tiệc trà, tiệc nước, rót nước mời trà. Cảm ơn sự hiện diện của toàn thể quý vị quan khách, xin mời. Some say love, it is a river that drowns the tender reed. Some say love, it is a razor that leaves your soul to bleed. Some say love, it is a hunger, an endless aching need. I say love, it is a flower, and you, its only seed. It's the heart afraid of breaking that never learns to dance. It's the dream afraid of waking that never takes the chance. Afraid of dying.